Cái cây đổ lá vàng đẹp không? Quá trời đẹp ha. Quá đẹp, University. Zurich University. Beautiful autumn for University Zurich. For computer science only. See? Computer science only. Yeah, computer science only. Cũng được hả? Cũng là hôm nay. Good. Cái nhìn mình nó biết là không phải student rồi. Oh, lên đây coi được nè. Hôm nay nó làm cái cho ăn đồ ngon lành hả? Grass work đồ, còn chỗ này thì toàn là ăn biết không à. Computer science only, Zurich University. Free lunch. Free lunch, University, Zurich. Three days.